Mối quan hệ giữa Trung Quốc và Đài Loan đang ngày càng kịch tính, tỏa ra sức nóng đáng sợ. Minh chứng là Đức Đạt Lai Lạt Ma đã lên tiếng chỉ trích các nhà lãnh đạo Trung Quốc, cho rằng mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Đài Bắc quá phức tạp, nên ông chỉ muốn ở lại Ấn Độ để tránh bão. Cùng lúc đó, liên tiếp các màn đáp trả của Trung Quốc dành cho Mỹ và Đài Loan đã đồng loạt diễn ra sau khi tuyên bố Mỹ phải lập tức chấm dứt mọi hình thức tương tác chính thức với Đài Loan. Trung Quốc còn yêu cầu Đài Loan phải chịu trách nhiệm về tình hình căng thẳng quanh eo biển và tuyên bố những người suốt ngày ca bài ca Đài Loan độc lập sẽ phải trả một cái giá rất đắt. Trong khi Đài Loan im lặng thì Mỹ lại tiếp tục có động thái làm leo thang mâu thuẫn, đó là mở rộng lệnh trừng phạt các công ty có liên quan đến quân đội Trung Quốc. Trong nước, Trung Quốc cấm livestream tư vấn đầu tư, cũng cấm luôn việc môi giới mời người nổi tiếng thực hiện công việc này. Theo South China Evergrande, tập đoàn bất động sản Kaisa của nước này cũng đang kêu cứu với chính phủ. Tại Nhật Bản, ông Fumio Kishida tiếp tục được Quốc hội bầu làm thủ tướng. Tổng thống Philippines khẳng định từ chối tuyển dụng người chưa tiêm vaccine ngừa Covid-19 là hợp pháp. Hạ viện Chile thông qua việc luận tội Tổng thống Sebastián Piñera liên quan đến hồ sơ Pandora. Các thông tin đáng chú ý khác. Bản sao bức họa Mona Lisa đã được bán với giá hơn 242.000 đô la Mỹ. Thú vị với tỷ phú Elon Musk, vị CEO không nhà, không lương và cũng không có gì ngoài cổ phiếu. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC và bây giờ là phần thông tin chi tiết. Vào ngày 10 tháng 11 vừa qua, Đức Đạt Lai Lạt Ma đã chỉ trích các nhà lãnh đạo Trung Quốc nói rằng họ không hiểu sự đa dạng của các nền văn hóa khác nhau và có quá nhiều sự kiểm soát. Nhưng đồng thời, ông cũng nói rằng ông không có ý chống lại đồng bào Trung Quốc và ông luôn ủng hộ chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa Mác Lênin. Tại một cuộc họp báo trực tuyến ở Tokyo, Nhật Bản, Đức Đạt Lai Lạt Ma, 86 tuổi, đã trả lời nhiều câu hỏi của nhà báo, chủ yếu là về Trung Quốc. Khi được hỏi về Đài Loan, trung tâm của các căng thẳng quân sự trong khu vực gần đây, ông cho biết Đài Loan là kho lưu trữ văn hóa và truyền thống cổ xưa của Trung Quốc. Trong khi đó, tại đại lục, các giá trị này hiện đã bị chính trị hóa quá nhiều. Mối quan hệ giữa Trung Quốc đại lục và Đài Loan là khá tế nhị, vì vậy tôi muốn ở lại Ấn Độ một cách hòa bình, tôi không muốn liên quan đến các rắc rối về chính trị. Mặc dù Đức Đạt Lai Lạt Ma hiện không có kế hoạch cụ thể nào để gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, nhưng ông muốn thăm lại đất nước này để gặp lại những người bạn cũ từ lúc nhỏ của mình. Bắc Kinh coi Đức Đạt Lai Lạt Ma là một người lưu vong. Ông đã trốn sang Ấn Độ vào đầu năm 1959 sau một cuộc nổi dậy thất bại chống lại sự cai trị của Trung Quốc. Và kể từ đó, ông đã nỗ lực kêu gọi thế giới ủng hộ quyền tự chủ về ngôn ngữ và văn hóa ở Tây Tạng, quê hương của ông. Hôm thứ Tư vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết chuyến thăm Đài Loan của một phái đoàn Quốc hội Mỹ đã vi phạm chính sách một Trung Quốc và Mỹ phải ngừng ngay lập tức mọi hình thức tương tác chính thức với Đài Loan. Bộ Ngoại giao Trung Quốc mới đây cho biết chuyến thăm Đài Loan của một phái đoàn Quốc hội Mỹ đã vi phạm chính sách một Trung Quốc. Do đó, Trung Quốc yêu cầu Mỹ phải ngay lập tức ngừng mọi hành động tương tác chính thức với Đài Loan. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói: Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể xâm phạm của Trung Quốc. Nguyên tắc một Trung Quốc là chuẩn mực không thể lay chuyển. Trung Quốc thống nhất là một xu thế lịch sử không thể ngăn cản. Ở cả hai bên eo biển Đài Loan, 1,4 tỷ người Trung Quốc và đồng bào của chúng tôi ở Đài Loan đều chia sẻ khát vọng thống nhất đất nước. Sự thể hiện vụng về của một số thành phần Đài Loan độc lập và các chính trị gia nước ngoài không thể thay đổi nguyên tắc một Trung Quốc mà 180 quốc gia trên thế giới đã cam kết thực hiện. Căng thẳng xuyên eo biển đã gia tăng trong những tháng gần đây, trong đó Đài Loan đã liên tục phàn nàn rằng Trung Quốc liên tục đưa máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Ông Uông cũng không ngần ngại cảnh báo Mỹ rằng việc cấu kết với lực lượng Đài Loan độc lập là một trò chơi nguy hiểm, đùa với lửa, sẽ chỉ khiến bản thân bị thiêu rụi. Ông nói, mọi hành vi khiêu khích chống lại xu hướng thống nhất chung của Trung Quốc giống như một con kiến cố gắng quật ngã một cái cây khổng lồ. Và kết cục như thế nào thì hẳn là ai cũng hiểu, vì kiến rõ ràng là không thể nào thắng nổi cái cây, ông nhấn mạnh.
Bà Zhu Fengliang, người phát ngôn của Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Quốc vụ viện Trung Quốc mới đây cho biết, Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan DPP và những người ly khai phải chịu trách nhiệm về tình hình căng thẳng trên khắp eo biển. Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh các nhà chức trách quốc phòng Đài Loan vừa mới cho biết các máy bay của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, hay còn gọi là PLA, đã áp sát góc Tây Nam của Đài Loan hơn 700 lần trong năm nay, và Đài Loan sẽ phải đối mặt với áp lực quân sự lớn hơn trong tương lai. Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan DPP và những người ly khai phải chịu trách nhiệm về tình hình căng thẳng xuyên eo biển. Đây là phát ngôn của bà Zhu Fengliang, người phát ngôn Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Quốc vụ viện Trung Quốc mới đây cho biết. Trong một cuộc họp báo thường kỳ, bà cho biết Trung Quốc sẽ nỗ lực cho sự thống nhất hòa bình, nhưng không chắc rằng sẽ để yên cho các hoạt động ly khai nhằm tìm kiếm Đài Loan độc lập dưới bất kỳ hình thức nào. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đang thực hiện các cuộc tập trận nhằm mục đích bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhà nước, cũng như để nhắm vào các hoạt động ly khai do lực lượng Đài Loan độc lập thực hiện và sự can thiệp của các lực lượng bên ngoài. Về cơ bản, đó là các cuộc tập trận vì mục đích bảo vệ lợi ích của Trung Quốc và lợi ích trước mắt của đồng bào hai bên eo biển Đài Loan. Căng thẳng ở eo biển Đài Loan khó có thể xoa dịu nếu lực lượng Đài Loan độc lập cứ tiếp tục khiêu khích như thế này. Bà nhấn mạnh trong thời gian qua, Mỹ đã có những động thái tiêu cực đối với mối quan hệ Trung Quốc, trong đó có việc bán vũ khí và tăng cường với quan hệ quân sự với Đài Loan. Điều này đã gây căng thẳng cho cả hai bờ eo biển. Qua đó, bà Zhu kêu gọi Mỹ tôn trọng các cam kết trước đây liên quan đến Đài Loan. Bà nói nỗ lực giành độc lập của DPP với sự giúp đỡ của Mỹ chắc chắn sẽ thất bại. Không ai nên đánh giá thấp quyết tâm, ý chí và khả năng của người dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia. Tổng thống Joe Biden cho biết hôm ngày 9 tháng 11 rằng Mỹ sẽ tiếp tục duy trì lệnh cấm từ thời cựu Tổng thống Donald Trump đối với các công ty có liên quan đến quân đội Trung Quốc. Nguyên nhân được cho là do Trung Quốc khai thác nguồn vốn của Mỹ để cung cấp nguồn lực và cho phép phát triển và hiện đại hóa bộ máy quân sự, tình báo và các bộ máy an ninh khác. Điều này đe dọa trực tiếp đến Mỹ và các lực lượng Mỹ ở nước ngoài. Theo Tổng thống Mỹ Joe Biden, tổ hợp công nghiệp quân sự của Trung Quốc được hỗ trợ bởi tình báo và an ninh đã gây ra mối đe dọa bất thường đối với Mỹ. Do đó, Mỹ sẽ tiếp tục duy trì lệnh cấm từ thời cựu Tổng thống Donald Trump đối với các công ty có liên quan đến quân đội Trung Quốc. Lệnh cấm này được ông Trump đưa ra hồi tháng 11 năm 2020, trong đó cấm các công ty đầu tư của Mỹ, quỹ hưu trí và các cá nhân khác mua cổ phần của các công ty Trung Quốc được Bộ Quốc phòng Mỹ xác định là có sự hậu thuẫn của quân đội Trung Quốc. Tháng 6 2021, Tổng thống Joe Biden giao cho Bộ Tài chính thực thi và cập nhật danh sách mới, gồm 59 công ty Trung Quốc có dính đến quân đội, thay thế danh sách trước đó từ Lầu Năm Góc. Danh sách trừng phạt mới của chính quyền ông Biden bổ sung khoảng 10 công ty niêm yết công khai trên sàn chứng khoán Mỹ. Vào tháng 6, Bộ Thương mại Mỹ thông báo đã đưa tổng công ty dầu khí Hải dương Trung Quốc CNOOC vào danh sách đen kinh tế, với cáo buộc tập đoàn này hỗ trợ Bắc Kinh dọa nạt các nước láng giềng. Mới đây, Ủy ban Điều tiết Chứng khoán Trung Quốc CSRC đã yêu cầu các công ty môi giới chứng khoán không được phép cung cấp các khuyến nghị đầu tư thông qua hình thức phát trực tiếp livestream. Việc thuê người có ảnh hưởng để thu hút khách hàng mới cũng đã bị cấm. Theo Ủy ban Điều tiết Chứng khoán Trung Quốc, các công ty môi giới chứng khoán không được phép cung cấp các khuyến nghị đầu tư thông qua hình thức phát trực tiếp livestream. Bên cạnh đó, việc thuê người có ảnh hưởng để thu hút khách hàng mới cũng đã bị cấm. Theo đó, các công ty không thể thuê người có tầm ảnh hưởng để thu hút khách hàng bởi họ không phải là những nhà môi giới được cấp phép và mọi sự vi phạm quy định mới sẽ phải đối mặt với án phạt. Nhân viên của các công ty môi giới cũng được yêu cầu phải dùng sự khách quan và chuyên nghiệp khi bình luận về nền kinh tế, thị trường chứng khoán, không được đưa ra các khuyến nghị cụ thể về việc nhà đầu tư nên mua những loại cổ phiếu nào. Sau China Evergrande, Kaisa là tập đoàn bất động sản tiếp theo ở Trung Quốc đứng trước nguy cơ vỡ nợ và tập đoàn này đang cầu cứu sự giúp đỡ của chính phủ để trả tiền cho các nhà đầu tư, người lao động và nhà cung cấp. Kaisa đã trực tiếp đề cập đến vấn đề này tại một cuộc họp của một tổ chức tư vấn của chính phủ, các ngân hàng và các công ty bất động sản nước này. Lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc đã bị ảnh hưởng bởi chính phủ đang siết chặt thanh khoản và ngày càng trở nên trầm trọng hơn do những rắc rối của China Evergrande, tập đoàn bất động sản mắc nợ nhiều nhất thế giới. Điều đó đã dẫn đến các vụ vỡ nợ nước ngoài, hạ xếp hạng tín dụng và bán tháo cổ phiếu và trái phiếu của một số công ty cùng lĩnh vực trong những tuần gần đây. Vào thứ Ba 9 tháng 11, Fitch đã hạ cấp Kaisa với lý do tình hình thanh khoản xấu đi. Về phần mình, Kaisa cho biết đang cố gắng giải quyết các vấn đề thanh khoản, đồng thời tham khảo ý kiến các nhà đầu tư trong lĩnh vực quản lý tài sản để tìm giải pháp thanh toán tốt hơn và kéo dài thời gian. Trước đó, vào thứ Hai, Kaisa đã tham dự một cuộc họp với Trung tâm Nghiên cứu Phát triển của Quốc vụ viện, các nhà phát triển và người cho vay khác ở thành phố Thâm Quyến, miền Nam Trung Quốc.
Tại cuộc họp, Kaisa đã kêu gọi các công ty nhà nước giúp các công ty tư nhân cải thiện tính thanh khoản thông qua việc mua lại dự án. Các công ty tham gia cuộc họp gồm có China Bank, Ping An Bank, China Scientific Bank, China Construction Bank, CR Trust, Southern Asset Management và Excellent Group. Hôm thứ Tư, tức ngày 10 tháng 11, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã được Quốc hội bầu lại làm thủ tướng sau khi Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền của ông giành được đa số trong cuộc bầu cử Hạ viện vào tháng trước. Tân Chủ tịch Hạ viện Hosuda mới đây đã tuyên bố ông Fumio Kishida, Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP, tiếp tục được Quốc hội Nhật Bản bầu giữ chức Thủ tướng. Đây là kết quả không mấy bất ngờ khi tại cuộc bầu cử Hạ viện vừa qua, Đảng LDP của ông Kishida đã giành được 261 trong tổng số 465 ghế, duy trì đa số ghế tuyệt đối ổn định ở cơ quan lập pháp này. Ngay sau đó, Thủ tướng Kishida Fumio đã công bố danh sách nội các mới với các vị trí được giữ nguyên cách đây một tháng. Gương mặt mới duy nhất là tân Ngoại trưởng Yoshimasa Hayashi, thay thế cho ông Toshimitsu Motegi, chuyển sang giữ chức Tổng thư ký đảng LDP. Ông Kishida sau đó đã tổ chức một cuộc họp báo vào cuối ngày để đưa ra kế hoạch phục hồi nền kinh tế bị ảnh hưởng bởi đại dịch. Theo Reuters, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã thảo luận với Thủ tướng Bangladesh về các vấn đề địa chính trị và an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, nơi ảnh hưởng của Pháp đã bị tổn hại sau vụ tàu ngầm với Úc vừa qua. Tổng thống Emmanuel Macron đã thảo luận về các vấn đề địa chính trị và an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, nơi ảnh hưởng của Pháp đã bị tổn hại sau khi thất bại trong hợp đồng tàu ngầm với Úc, với Thủ tướng Bangladesh trong một cuộc gặp vừa qua. Theo một tuyên bố từ văn phòng của ông Macron, Pháp và Bangladesh có cùng tầm nhìn về một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, tự do, rộng mở, hòa bình, an ninh và hòa nhập, dựa trên luật pháp quốc tế và vì sự thịnh vượng chung. Vào tháng 9, Úc đã hủy bỏ một thỏa thuận với tập đoàn Hải quân của Pháp, thay vào đó chọn đóng ít nhất 12 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân trong một thỏa thuận với Mỹ và Anh. Theo Reuters, Liên minh châu Âu sắp áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt đối với Belarus nhằm vào khoảng 30 cá nhân và thực thể, trong đó có Ngoại trưởng Belarus và hãng hàng không Belavia của nước này. Việc thông qua các biện pháp trừng phạt sẽ được thông báo cụ thể vào tuần tới. Theo các nguồn tin, Bộ trưởng Ngoại giao Belarus Vladimir Makey và hãng hàng không Belavia của quốc gia này có thể bị đưa vào danh sách đen của EU. Các biện pháp trừng phạt cũng có thể được áp dụng đối với các quan chức mà EU coi là chịu trách nhiệm về cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Belarus. Quyết định về các hạn chế mới dự kiến sẽ được đưa ra vào đầu tuần tới. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Blaszczak nói với đài phát thanh Polskie hôm thứ Tư rằng khoảng 15.000 quân nhân hiện đang đảm bảo an ninh ở biên giới Ba Lan-Belarus. Hôm thứ Hai, vài nghìn người di cư đã tiếp cận biên giới Ba Lan từ phía Belarus, gần cửa khẩu biên giới ở Kuznitsa. Một số người trong số họ đã cố gắng phá hàng rào thép gai và lực lượng an ninh Ba Lan đã sử dụng hơi cay. Sau nỗ lực vượt biên không thành công, những người di cư đã dừng trại ở đây. Theo ước tính của lực lượng biên phòng Ba Lan, từ 2.000 đến 4.000 người muốn vào EU hiện đang ở gần biên giới Ba Lan, luôn tìm cách xâm nhập trái phép. Kính thưa quý vị, liên quan đến dòng người di cư ở khu vực biên giới Belarus và các quốc gia châu Âu, trong khi Ba Lan điều động hàng ngàn quân đến biên giới để ngăn chặn dòng người di cư, thì giới chức Litva mới đây đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại những nơi có đường giáp ranh với Belarus. Theo thông báo của Thủ tướng Litva Ingridas Semene, tình trạng khẩn cấp sẽ được áp đặt ở khu vực rộng 5 km dọc biên giới với Belarus và cả trong các trại di cư trong một tháng, kể từ 23 giờ ngày 9 tháng 11 theo giờ địa phương. Đây là lần đầu tiên mà Litva sử dụng nhiều biện pháp an ninh để ngăn chặn người di cư vào đất nước. Bên cạnh đó, việc đi lại của người dân tại khu vực áp đặt tình trạng khẩn cấp cũng bị hạn chế trong thời gian này. Trước đó, hôm 8 tháng 11, Litva đã chuyển quân đến biên giới với Belarus, trước những lo ngại về dòng người di cư từ Belarus. Trong khi đó, Ba Lan cũng tiến hành nhiều biện pháp tương tự như đóng cửa biên giới với Belarus và điều động hàng ngàn quân để tăng cường, đảm bảo sự ổn định an ninh của toàn Liên minh châu Âu EU. Theo nguồn tin, có tới 3.000 đến 4.000 người di cư đã tập trung gần biên giới giữa hai nước và hơn 10.000 người khác ở nhiều khu vực của Belarus cũng chuẩn bị hành trình vượt biên. Xin được chuyển sang một thông tin về dịch bệnh. Trong một bài phỏng vấn vào tối thứ Ba vừa qua, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte khẳng định việc người sử dụng lao động từ chối tuyển dụng bất kỳ người lao động chưa được tiêm vaccine ngừa COVID-19 nào là hoàn toàn hợp pháp.
Trong một cuộc phỏng vấn, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết, tôi nghĩ việc người sử dụng lao động có quyền không tuyển người chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19 là hợp pháp. Ông giải thích rằng người sử dụng lao động có quyền bảo vệ doanh nghiệp và các nhân viên của họ. Tổng thống cũng nhắc lại tầm quan trọng của việc tiêm vaccine phòng bệnh COVID-19. Bộ trưởng Tư pháp Menardo Guevara trước đó cho biết không có cơ sở pháp lý nào để các doanh nghiệp buộc nhân viên phải tiêm ngừa COVID-19. Bộ Lao động và Việc làm cũng cho biết nhân viên không thể bị chấm dứt hợp đồng lao động chỉ vì họ chưa được tiêm chủng. Mới đây, một phóng viên thuộc mạng lưới truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN đang đi khắp Afghanistan để có cái nhìn sâu hơn về cuộc sống đời thường của những người dân Afghanistan sau nhiều năm chiến tranh. Sau đó, người phóng viên này cho biết cuộc chiến vô nghĩa ở Afghanistan đã khiến đất nước này không còn gì khác ngoài nghèo đói và khốn khổ. Phóng viên Daniel Khan của mạng lưới truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN đang có chuyến đi ghi nhận quanh Afghanistan. Trên đường từ Helmand đến Kandahar, anh Khan nhìn thấy những chiếc xe tải vận chuyển bông vải và các loại hàng hóa khác trên đường. Anh cho biết đó là dấu hiệu cho thấy cuộc sống trở lại bình thường. Cho đến nay tôi đã chứng kiến những ngôi nhà bị tốc mái, nhưng đồng thời tôi cũng thấy cuộc sống dần trở lại bình thường. Những ngôi nhà bị bỏ hoang trong suốt 20 năm qua giờ đang dần có người ở. Một khu nhà bị phá hủy trong chiến tranh cũng khiến anh chú ý. Theo anh, các tòa nhà bị hư hại nặng nề khiến cho những cơn ác mộng của người dân vẫn chưa thể nguôi ngoai. Trên một bức tường vẫn còn sừng sững, anh Khan nhìn thấy một tấm biển ghi quê hương hoặc cái chết. Đây chính là chiến tranh. Tấm biển này chứng tỏ là đã có rất nhiều người bị giết chết. Đó là dân thường, binh sĩ Afghanistan cũng như các lực lượng quốc tế. Họ đã bị giết vì cái gì? Giờ đây Afghanistan còn lại gì ngoài đau đớn, khốn khổ? Mọi người nói rằng cuối cùng thì Taliban cũng đã lên nắm quyền. 20 năm chiến tranh và các lực lượng nước ngoài chiến đấu vẫn còn nắm quyền. Vậy mục đích là gì? Tất cả cái chết và sự tàn phá và giết chóc vô nghĩa này có ích lợi gì? Taliban chiếm được Kabul vào hôm 15 tháng 8 sau một đợt tấn công chớp nhoáng kéo dài 11 ngày vào các thành phố của Afghanistan. Trước đó, phe nổi dậy này đã kiểm soát hầu hết khu vực nông thôn ở quốc gia Tây Nam Á cùng với các cửa khẩu quan trọng. Mới đây, Hạ viện Chile thông qua việc luận tội Tổng thống Sebastián Piñera liên quan đến hồ sơ Pandora. Theo đó, một phiên xử sẽ thành lập ở Thượng viện để xét xử cáo buộc ông ưu ái chuyện kinh doanh của gia đình trong thời gian tại chức. Với 78 phiếu ủng hộ trên tổng 155 phiếu, tiến trình luận tội ông Piñera đã được thông qua ngày 9 tháng 11 vừa qua. Yêu cầu luận tội ông đã được phe đối lập trình lên vào tháng 10 với các cáo buộc dựa trên các tiết lộ từ hồ sơ Pandora, trong đó tiết lộ hoạt động tài chính của nhiều chính trị gia tỷ phú người nổi tiếng khắp thế giới. Vào ngày 8 tháng 11 tại Hạ viện, chính trị gia đối lập Jaime Naranjo đã đọc hồ sơ cáo buộc dài 1.300 trang nhắm vào ông Piñera mất 15 giờ, trong thời gian đợi một nghị sĩ kịp đến để bỏ phiếu. Ông Piñera cũng là một trong những người giàu nhất Chile bị cáo buộc đã nhúng tay vào việc bán cổ phần của gia đình mình trong một dự án mỏ lớn vào năm 2010 khi ông đang làm tổng thống nhiệm kỳ đầu tiên. Số cổ phần trị giá 152 triệu đô la Mỹ được Dominga, một công ty của con trai ông Piñera bán cho Carlos Delano, một người bạn của tổng thống. Khi đó, chính quyền Chile đã không xác định khu mỏ nằm trong khu bảo tồn thiên nhiên, bất chấp sức ép từ các nhà hoạt động môi trường. Ngoài ra, cuộc mua bán thực hiện thông qua các công ty ở quần đảo Virgin thuộc Anh, một thiên đường thuế. Văn phòng Công tố Quốc gia Chile mới đây cho biết họ sẽ điều tra vụ việc lại một lần nữa. Ở Sri Lanka, gió đầu mùa thường đánh dấu thời điểm người nông dân bắt đầu gieo lúa trên cả nước. Thế nhưng năm nay, hàng ngàn nông dân đang xuống đường. Một số người trong số họ mang theo những chiếc quan tài có ghi dòng chữ "Cái chết của nghề nông". Quyết định cấm nhập khẩu phân bón hóa học của chính phủ Sri Lanka và hướng tới nền nông nghiệp hữu cơ 100% đã khiến nông dân cả nước phản đối kịch liệt. Vào tháng 5, chính phủ Sri Lanka đã thông báo rằng họ sẽ cấm nhập khẩu tất cả các loại phân bón hóa học, bao gồm thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ và thuốc diệt nấm. Tổng thống Gotabaya Rajapaksa cho biết động thái này là một phần trong nỗ lực của chính phủ nhằm thúc đẩy các hoạt động nông nghiệp lành mạnh hơn và đưa ngành chiếm 7% GDP 80 tỷ đô la Mỹ của nước này phát triển bền vững hơn. Quyết định này đã khiến hàng ngàn nông dân phản ứng kịch liệt. Nhiều người nông dân đã chờ đợi hướng dẫn từ các quan chức chính phủ về cách chuyển sang canh tác hữu cơ, nhưng sự hỗ trợ thì vẫn chưa được cung cấp. Kết quả là nhiều nông dân bắt buộc phải canh tác ít hơn bình thường. Theo một nhà kinh tế nông nghiệp nổi tiếng và một hiệp hội nông dân, việc giảm trồng trọt có thể giảm năng suất lúa hàng năm của Sri Lanka khoảng 40%. Trong một bức thư gửi chính phủ hồi đầu năm, thì Hiệp hội Kinh tế Nông nghiệp Sri Lanka cho biết việc giảm năng suất nông nghiệp trung bình 20% có thể khiến GDP giảm hơn 3%.
Theo CNN, tỷ phú Elon Musk, người đàn ông có vị trí về độ giàu có không ai bị kịp trên thế giới, nhưng điều đó không có nghĩa là ông sống trong một đống tiền như nhiều người nghĩ. Do đó, cần phải hiểu rõ sự khác biệt giữa tài sản và thu nhập. Đây cũng là mấu chốt khiến ông Musk vừa làm loạn Twitter vào cuối tuần qua khi thực hiện một cuộc thăm dò người theo dõi mình xem ông có nên bán 10% cổ phiếu Tesla hay không. Tỷ phú Elon Musk cũng giống như nhiều ông chủ của các công ty lớn là không hề được nhận bất kỳ đồng lương nào khi thông tin tài sản của ông Musk vượt 300 tỷ đô la Mỹ. Có nhiều người tưởng rằng ông Musk sẽ sống trong một đống tiền. Tuy nhiên, con số khổng lồ ấy chủ yếu đề cập tới lượng cổ phần của ông Musk tại Tesla, công ty xe điện ngàn tỷ đô la Mỹ lớn bậc nhất thế giới. Trên thực tế, ông Musk nhiều lần thừa nhận ông không nhận lương hay thưởng bằng tiền mặt. Hiện tại, ông cũng không còn sở hữu bất kỳ ngôi nhà nào sau khi tuyên bố kế hoạch bán hầu hết tài sản của mình. Cuối tuần qua, thì ông thừa nhận điều này trên Twitter rằng tôi chỉ có cổ phiếu, vì vậy cách duy nhất để tôi trả thuế thu nhập cá nhân là bán cổ phiếu. Vì vậy, có nhiều câu hỏi được đặt ra là ông Musk chi trả cho các khoản tiêu dùng mỗi ngày như thế nào khi mà chẳng có đồng tiền nào? Câu trả lời hầu hết là đi vay. Ông Musk vốn là khách hàng thân thiết của các ngân hàng, sử dụng lượng cổ phiếu hay những tài sản khác của họ để thế chấp. Hồi tháng 8, thì một hồ sơ của Tesla tiết lộ rằng 88 triệu cổ phiếu Tesla của ông Musk đã được thế chấp nhằm đảm bảo cho các khoản nợ cá nhân. Thời điểm đó, những cổ phiếu này trị giá 63 tỷ đô la Mỹ. Ban tổ chức Marathon Thượng Hải hôm ngày 9 tháng 11 đã đưa ra thông báo chính thức về việc hoãn cuộc thi vô thời hạn trên website của mình. Quyết định được đưa ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 ở Trung Quốc đang diễn biến ngày càng phức tạp. Thông báo nêu rõ, chúng tôi lựa chọn giải pháp thận trọng, đặt sức khỏe của vận động viên và người dân thành phố lên hàng đầu. Một số giải marathon khác tại Bắc Kinh và Vũ Hán trước đó cũng bị hoãn lại với lý do tương tự trên và hiện chưa ấn định lại ngày tổ chức. Vào hôm 9 tháng 11, bản sao siêu thực của bức họa trứ danh Mona Lisa của Leonardo da Vinci, một trong những bức chân dung nổi tiếng nhất thế giới, đã được bán với giá 210.000 euro, hơn 242.000 đô la Mỹ tại một cuộc đấu giá ở thủ đô Paris, Pháp. Mona Lisa là tác phẩm của danh họa thiên tài Leonardo da Vinci được nhà vua Pháp Francois mua lại vào năm 1518. Mới đây thì một bản sao siêu thực của bức tranh nổi tiếng này đã được bán với giá là 242.000 đô la Mỹ, tương đương gần 5,5 tỷ đồng. Vào tháng 6, thì một nhà sưu tập châu Âu đã mua một bản sao thế kỷ 17 khác của Mona Lisa với giá là 2,9 triệu euro. Tại nhà đấu giá Christie ở Paris, năm 2017 thì Christie New York đã bán tác phẩm Salvator Mundi của danh họa Leonardo với giá kỷ lục là 450 triệu đô la Mỹ. Theo hãng tin Reuters, nhà hoạt động người Pakistan Malala Yousafzai, chủ nhân giải Nobel Hòa bình 2014, đã tổ chức một đám cưới nhỏ ấm cúng ở Anh. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Twitter, Malala Yousafzai, từng là người trẻ nhất đoạt giải Nobel Hòa bình hạnh phúc, thông báo rằng hôm nay là một ngày quý giá trong cuộc đời của tôi. Tôi và chồng Asher Malik đã kết hôn. Chúng tôi tổ chức nghi lễ của người Hồi giáo tại nhà ở thành phố Birmingham, Anh cùng gia đình. Hãy chúc phúc cho chúng tôi. Chúng tôi đang rất mong chờ khi được cùng nhau trong chuyến hành trình sắp tới. Nhiều nhà hoạt động cùng hàng ngàn người khác trên thế giới sau đó cũng đã gửi lời chúc mừng, chia vui đến cô Yousafzai bằng những dòng bình luận bên dưới bài đăng. Theo nguồn tin, anh Asher Malik, bạn đời của cô Yousafzai, là một nhà quản lý hiệu suất của Hiệp hội Cricket Pakistan. Anh tốt nghiệp chuyên ngành khoa học quản trị tại trường đại học Lahore, Pakistan. Vào năm 2012, nhà hoạt động vì giáo dục cho trẻ em gái Yousafzai được biết là người từng bị Taliban sát hại hụt hồi năm 2012. Năm đó, cô chỉ mới 15 tuổi. Với những nỗ lực không ngừng nghỉ cho quyền đi học của nữ giới, cô Yousafzai nhận được giải Nobel Hòa bình vào năm 2014 và trở thành người trẻ tuổi nhất đoạt danh hiệu này. Kính thưa quý vị, các nhà chức trách Pháp mới đây đã đồng ý hoàn trả cho Benin 26 tác phẩm nghệ thuật bị đánh cắp vào thời điểm mà quốc gia Tây Phi này còn là một thuộc địa của Pháp. Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Benin Patrick Talon và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron mới đây, cả hai nước đã chính thức ký một thỏa thuận về việc trả lại 26 tác phẩm nghệ thuật bị đánh cắp dưới thời Benin, còn là thuộc địa của Pháp. Tổng thống Talon nêu rõ, cử chỉ hôm nay chính là cơ hội để giới trẻ Benin cũng như châu Phi được tận mắt chứng kiến các công trình lịch sử và di sản của khu vực. Tôi mong cho những cổ vật khác sẽ được hoàn trả. Cảm ơn Tổng thống Macron. Theo nguồn tin, 26 đồ tạo tác vừa được Pháp trao trả đã bị lấy khỏi Benin vào năm 1892.
khi đất nước còn dưới thời vương quốc Abomi. Trước khi được trả về đúng nơi, chúng được trưng bày tại bảo tàng Guy Branly. Thảo luận bàn giao cổ vật giữa Pháp và Benin lần này được đánh giá là một cột mốc quan trọng trong cuộc chiến kéo dài nhiều năm của các nước châu Phi nhằm tìm kiếm khôi phục các cổ vật bị cướp phá vào thời điểm bị các nước châu Âu đô hộ. Trong một thông báo mới đây, Liên đoàn bóng đá Brazil cho biết cầu thủ khoác áo tuyển bóng đá nữ quốc gia Brazil nhiều nhất, Formiga, sẽ từ giã sự nghiệp thi đấu quốc tế kể từ cuối tháng này. Mirades Magico Mota được cả thế giới biết đến với cái tên Formiga kể từ khi khoác áo đội tuyển bóng đá nữ Brazil vào năm 17 tuổi. Đến nay, tiền vệ 43 tuổi đã chơi tổng cộng 233 trận và sắp tới đây, lão tướng này chính thức sẽ nghỉ hưu. Trận cuối cùng cô cống hiến cho đội tuyển quốc gia là trận giao hữu giữa Brazil và Ấn Độ vào ngày 25 tháng 11 tại thành phố Manaus, Brazil. Ở Olympic Tokyo năm 2020 vào tháng 7 vừa qua, cô đã viết nên nhiều kỷ lục khi là cầu thủ nữ lớn tuổi nhất tham gia sự kiện và cũng là cầu thủ nữ đầu tiên ra sân trong 7 kỳ Thế vận hội thứ liên tiếp. Sau gần 3 thập kỷ chơi bóng và những gì đã cống hiến, lão bà Formiga đã không chỉ được vinh danh là huyền thoại bóng đá nữ Brazil mà còn được xem là một hiện tượng đặc biệt của bóng đá nữ thế giới. Kính thưa quý vị, theo các nhà chức trách Israel, nghề đánh cá của nước này hiện phải đối mặt với nhiều nguy cơ khi mà hàng ngàn con chim bồ nông di cư đang vô tư săn tìm thức ăn tại các khu vực đánh bắt cá của ngư dân. Ước tính khoảng 45.000 con bồ nông đã di cư tới một số vùng biển của Israel trong thời gian qua. Các ngư dân đã phải dành một số lượng không nhỏ cá loại 2 mà họ đánh bắt được cho chúng. Tuy nhiên, chúng cũng ăn cả cá được các ngư dân đang nuôi trồng trong nông trại, gây ra một số thiệt hại nhất định. Hiện các nhà bảo tồn của Israel phải thực hiện những biện pháp tạm thời, đó là đi thu gom cá ở những vùng lân cận để cung cấp cho bồ nông. Mục tiêu của dự án là hạn chế thấp nhất thiệt hại do bồ nông gây ra với những trang trại nuôi cá. Bồ nông ăn cá rất nhiều và thời gian qua đã gây ra một số khó khăn cho người dân. Chính quyền sẽ mua cá để ở những nơi bồ nông có thể ăn, sau đó chúng có thể nghỉ ngơi để lấy sức và tiếp tục cuộc hành trình dài di cư xuống châu Phi. Vừa qua, các quan chức Nam Phi cho biết đang điều tra sự gia tăng đáng báo động về số lượng hải cẩu chết dọc theo bờ biển phía Tây của đất nước. Trong đó, các chuyên gia cho rằng nguyên nhân tiềm ẩn là do suy dinh dưỡng. Tại thành phố Cape Town của Nam Phi, hình ảnh xác hải cẩu bị trôi dạt vào các bãi biển như thế này không phải là hiếm. Nhiều con hải cẩu chết còn bị nổi lên mặt nước. Phát ngôn viên của Sở Môi trường tỉnh Western Cape, cái chết của hải cẩu vào thời điểm này trong năm được coi là bình thường nhưng không đến mức này. Tuần trước thì chính quyền tỉnh cho biết họ đã chôn cất gần 200 con hải cẩu. Các quan chức hy vọng sẽ có thêm thông tin khi có báo cáo từ cơ quan thú y tiểu bang. Các chuyên gia tin rằng đại dịch cúm gia cầm ảnh hưởng đến các loài chim biển hoang dã ở Western Cape không phải là nguyên nhân gây ra cái chết hàng loạt gần đây nhất của hải cẩu. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay trên các nền tảng của FBNC. Rất cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.